Là các bạn nhìn này, hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu vào cái phần số 3 cũng là phần chỉnh màu. Thì trong cái phần chỉnh màu thì ở trong phần image nó có phần adjustment, thì ở trong phần này nó có một cái phần khá là hay, đó là liên quan đến chỉnh xuân hạ thu đông. Các bạn có thể chọn vào photo filter. Các bạn nhìn đi photo filter như sau. Cái photo filter này là một trong những cái cách mà người ta nhuốm một cái màu nào đó chủ yếu cho một tấm ảnh, thì các bạn có thể chọn ở đây. Em nhìn thấy chọn đây chưa? Ở đây nó sẽ có một cái màu cam để cho em lựa chọn. Nhìn thấy không? Chúng ta có tăng cái giảm cái màu cam lên thì em nhìn thấy không? Ảnh sẽ nhuốm màu cam giống như mình chỉnh vào mùa thu ấy, hoặc là mùa đông hay mùa gì đó thì mình có thể chọn vào. Ví dụ tông này nó lạnh lên thì nó sẽ lạnh thôi. Nhìn thấy không ạ? Nó rất là đơn giản, chỉ việc là chọn một cái tông màu và cái áp lực nó cao như nào thì nó sẽ, mình chỉ hơi nhuốm xanh thôi thì chỉ ấn đây. Các bạn nhìn nhá. Đây là một trong những cái cách ảnh chỉnh xuân hạ thu đông mà các bạn có thể ứng dụng cho lịch, rồi ứng dụng cho các bản thiết kế của em. Mùa đông thì mình sẽ chỉnh ấm lên, mùa hè thì mình có thể chỉnh như nào đấy. Đây thì ở đây tất cả các định dạng về màu là người ta sẽ cho bạn và lựa chọn là chúng ta sẽ chỉnh theo tông gì thôi. Review. Nhìn thấy chưa? Em thấy chỉnh theo tông tím nhá. Mình đẩy lên mà em. Ví dụ em muốn chỉnh theo tông xanh thì em chỉ đẩy theo tông xanh, mà em chỉnh theo tông vàng thì nó sẽ đẩy ra tông vàng, và chỉnh theo tông đỏ thì nó sẽ đẩy ra tông đỏ. Đấy, photo filter nó sẽ giúp ích cho các em cái điều đấy. Ok. Bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang một cái phần khá là hay, đó là phần gradient. Các bạn đi gradient map. Đây ạ. Trong cái phần này thì nó có một cái phần khá thú vị, đó là cái phần này. Đây là một trong những cái phiên bản mà dành cho những người mà không cần biết quá sâu về công cụ là hòa trộn màu, mà chỉ cần dùng chiêu thức này thôi thì sẽ tạo ra những tấm ảnh nó khá là sắc nét và tốt hơn cho bản thiết kế của em. Gradient map. Vậy thì gradient map nó khác với gradient thường ở chỗ nào? Thì chúng ta phải nhìn lên đây một tí xíu nhá. Nhìn này chưa? Nào, vậy thì đây là một cái phiên bản của một cái ảnh mà tôi muốn rằng là blend màu cho nó theo một cái cách thức của tôi. Vậy thì tôi blend màu thì thường tôi phải tạo ra một cái layer mới. Tại vì hòa trộn là giá trị giữa trên layer trên và layer dưới, thì cái giá trị trên các bạn có thể chọn cho tôi một cái gradient. Các bạn nhìn gradient nhá. Thì tôi sẽ chọn một cái tông màu đó là liên quan đến màu tím chuyển sang màu vàng, nên liên quan đến màu vintage và nó chuyển theo dạng cổ điển. Thì tôi sẽ cầm và tôi kéo tôi đến đây. Em có nhìn tôi kéo tới đây không? Thì thông lệ bình thường thì cái màu đậm này sẽ ám vào khu vực ở vị trí A, còn vị trí trung gian nó sẽ ám vào vị trí ở chỗ trung gian, và chỗ này là ở vị trí sáng. Nhưng cái gradient thường này nó chỉ bị ám theo vị trí chiều của gradient. Chiều gradient nghĩa sao? Có nghĩa là cái này chỗ này màu tím thì chỗ này sẽ bị màu tím, chỗ này là màu trung gian sẽ bị màu trung gian, và chỗ này là màu vàng sẽ là bị màu vàng. Em dùng cái tiêu chí đó là Shotline. Shotline đã ám màu nhẹ được gọi là chế độ nọc ghi, bởi vì là cái overlay là chế độ nọc ghi rồi nhưng mà màu nó tươi. Còn cái này tôi sẽ ám nhẹ thôi, thì tôi chọn đây. Thì em nhìn trước và sau, em có nhìn chỗ này hơi tím ạ, chỗ này sẽ là bình thường và chỗ này sẽ hơi úa vàng ạ. Em hiểu cái này chưa đã? Nên có nhiều người ta làm mặt trời ấy em, có nghĩa là cho một cái ánh nắng ở phía trước thì người ta dùng cái gradient hình tròn. Đấy, ví dụ tôi bỏ cái này đi cho bạn xem, lập ra một layer mới. Tôi sẽ chọn một cái gradient, và gradient chỗ này tôi sẽ để là một màu vàng. Bạn nhìn màu vàng chưa? Và màu này thì tôi sẽ để là một màu đây, màu đậm. Đây tôi sẽ chỉ kéo đây. Bạn nhìn này chưa? Và trong quy trình khi kéo thì có phải tôi dùng cái gradient theo hình tròn, tôi kéo ở đây vị trí này không ạ? Nhìn thấy vị trí này chưa? Và sau khi tôi chọn xong, tôi chọn vào overlay thử xem. Em nhìn thấy ngay chưa? Và tất nhiên là sau khi làm xong thì em giảm cường độ pin để làm sao cho nó hợp lý, thì chỗ này sẽ giật lên giá trị mà em muốn. Ấy thì người ta có thể làm mặt trời hay là cái gì đó thì người ta cũng dùng theo phương thức như thế này được, theo cái cách thức của em. Còn nếu mà có nhiều người ta có thể tích vào đây, thì trong phần gradient nó có phần khá là quan trọng, đó là phần opacity, chính là phần trên của nó. Nhìn opacity chưa? Tích phần trên thì sẽ là opacity, chính là phần thủng đấy. Em đánh vào đây là số 0 thì nó chỉ còn là mỗi cái màu vàng thôi. Em nhìn chưa? Và tôi kéo nhảy thì tự nhiên nó sẽ bị sao? Đấy, lập ra đây mới nhá. Em nhìn lên nó chỉ có một màu vàng này, còn chỗ này nó không ảnh hưởng ạ, bởi vì chỗ này là chỗ không có nền, nhớ chưa? Chỗ này bình thường nó là 100% này, nhìn thấy không ạ? Thì nó ra đúng màu không ạ?
Ở dưới thì là chọn màu, ở trên thì chọn opacity của chính cái vị trí đấy. Không biết mọi người có để ý cái này không nhỉ? Đấy thì gradient, và trong phần gradient của cái thằng Photoshop này nó có một cái điều rất hay là nó không phải bị mất công trong giống như Inus nữa. Cái này em chọn vào này, em chỉ cần tích vào cái chỗ màu này, em thả vào đây phát hiện được hai màu giống nhau. Em tích vào màu này, em thả vào đây thì hai màu này giống nhau. Em tích vào màu này, em thả vào đây thì màu nó sẽ giống nhau luôn. Nó không cần phải chọn thông số nữa, giống như thằng Inus ấy. Inus này phải mất công để giữ phím Alt kéo ra thì nó mới ra được điều đấy cho em được. Và sau khi làm xong thì em sẽ có được một cái gradient nha. Em hiểu cái này chưa đã? Vậy thì cái gradient đầu tiên của chúng ta thì nếu mà em làm như thế thì cái phần Inus và Photoshop là bằng nhau. Có đồng ý không ạ? Blend màu là bằng nhau. Đây ví dụ tôi chọn lại cái này nhá. Tôi chọn một giá trị này. Mình chọn nhá. Lập ra một layer mới. Sau khi làm xong thì các bạn sẽ rồi hòa trộn cho tôi đó là giá trị về Softline thì cái này nó sẽ được nha. Và trước và sau chúng ta sẽ kiểm tra một tí. Một cái tông hơi bị lạnh, một cái thì tông nó ấm hơn, nhìn không ạ? Hiểu phần này chưa đã? Nhưng thực chất blend màu nó khác biệt do Photoshop và Inus ở chỗ nào thì nó chính là gradient map. Mà để muốn chọn gradient map thì tôi không bao giờ chọn vào từ bên tay trái. Các bạn nhìn thấy chưa? Cái này là gradient map này, bên tay trái này. Mình ít khi mình chọn phương thức này lắm, bởi vì là cái này nó sẽ áp dụng trực tiếp cái này. Trừ trường hợp em nhân bản cái là lớp ảnh này làm 2. Hiểu cái này chưa đã? Nào chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào gradient map. Thì trong phần gradient map thì các bạn nên để ý cho tôi một tí là sử dụng gradient nó có tính là reverse, là đảo chiều. Cái đảo chiều vị trí này. Nhìn đảo chiều chưa? Và phần thứ hai nữa là tôi chỉ cần chọn vào đây thôi. Bạn nhìn chọn đây, đảo chiều lại một lần nữa. Được chưa? Thì các bạn nhớ một điều rằng màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Nó khác so với gradient là nó vẫn bị theo chiều nhá. Còn thằng này nó không có theo chiều thằng nào cả, nó chỉ gọi là những cái màu sáng sẽ ám vào. Vậy thì lúc này chúng ta phải nhận thức một giá trị là cái tấm ảnh của chúng ta muốn nhuốm nó màu gì ở trên phần sáng, và nhuốm màu gì trên phần tối, và nhuốm màu gì ở trên phần trung gian. Thì đấy là việc của em chia cái gradient ra bằng bao nhiêu phần. Em hiểu cái này chưa? Có nghĩa là cái màu đậm này sẽ chui vào cái màu đậm, nó ám vào khu vực màu đậm của em. Cái chỗ này sẽ chui vào trung gian, nó ám vào trung gian của em, và phần màu sáng sẽ ám vào màu sáng của em. Em hiểu cái này chưa? Ví dụ da mặt tôi không hồng, tôi muốn chuyển sang tông hồng thì tôi sẽ cho nó là màu hồng, chuyển sang màu hồng gradient chỗ này này. Hiểu không ạ? Còn nếu mà chúng ta muốn hơi da, chúng ta hơi vàng hơn một tí, bởi vì nhà thấy hơi nhợt nhạt thì bạn có thể chọn tông vàng cho tôi. Cái chỗ tối tôi muốn là hơi ám tím, hơi ám xanh thì bạn cũng chọn cho tôi những cái giá trị như vừa rồi tôi vừa chia sẻ. Cái gradient map nó thông minh hơn rất nhiều, và nó chính là bảng thực sự là khác biệt giữa Photoshop và Inus này. Inus tôi làm được giống hệt như Photoshop, tôi cũng chọn Softline như bình thường nhưng với điều kiện trên RGB. Tại vì Inus nó chia thành hai cấp độ thứ nhất là trên CMYK và trên thứ hai là trên RGB, và mỗi một kênh nó có một thuộc tính khác nhau liên quan đến mặt nạ. Bạn học mặt nạ bạn phải học được khoảng 5-6 loại thì bạn mới học được hết tất cả những hệ thống mặt nạ trên Inus được. Tôi nói cho bạn biết luôn, và qua những kênh đấy thì các bạn biết rằng là ứng dụng nó quá mạnh nha. Ok, sau khi tôi chọn xong thì ở đây nó chỉ có một cái tông màu rất là đơn giản nha. Tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn cho nó một giá trị. Ví dụ tôi dùng phin, nhìn chưa, cũng đồng cách. Cái thứ hai thì chỉ cần dùng giá trị đó là Softline như này thôi, thì bạn sẽ nhìn trước và sau nó khác nhau rồi. Bạn nhìn thấy nó sâu hơn không ạ? Nhìn chưa? Tất nhiên màn hình máy tôi sẽ đẹp hơn rất nhiều so với màn hình TV, bởi vì màn hình TV độ phân giải nó sẽ khác, nó sẽ hơi bị cường điệu quá. Nên hôm qua tôi có một cái chia sẻ là có nhiều bạn làm trên cái máy tính của bạn đời mới mà màn hình rất trong, bảo ui anh ơi không hiểu sao mà in ra màu này bị bạc đi. Bởi vì sao? Lúc mà khi chuyển sang một cái máy bình thường ấy thì màu nó bị xuống 2 độ em ạ. Còn nếu mà em dùng trên quả táo chẳng hạn nhá, thì màu đẹp 2 độ nhưng xuống máy tôi chắc chắn xấu 2 độ. Nhưng máy của tôi đã làm đẹp như thế này thì chắc chắn lên quả táo chắc chắn sẽ lên 2 độ. Nên thường khi mình làm xong, nếu mà máy của mình chưa được ổn định lắm thì bạn nên gửi một cái sản phẩm của bạn đến một cái máy khác và xem trên cái giao diện màn hình đấy nó có ok không. Nếu ok được như thế bạn sẽ là người an toàn ở cấp độ số 2 nữa. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, nên là đừng bao giờ coi thường những màn hình bình thường nhá. Mà bình thường bây giờ nó đang đại trà đấy, chưa có ai đủ giàu để đến một công ty toàn bộ là của cái gì cũng quả táo hết. Đến lúc đấy chúng ta tính sau nhé. Đến với chúng ta không bao giờ đi xe máy, cũng không bao giờ đi xe đạp nữa, mà chúng ta đi toàn bằng phi thuyền nữa. Ok, vậy thì các bạn hiểu cái này chưa?
Nhưng có nhiều người bảo là dùng cái này thì nó có một cái rất dở là dùng xong không dùng lại được. Em có đồng ý với tôi không ạ? Hôm trước tôi có một cái gọi là duplicate group, đúng chưa? Và các bạn có nhớ cái phần action của tôi không ạ? Cái phần action lần trước thì chỉ ấn nút một phát là tất cả nó blend màu giống hệt nhau, mà chỉ bằng một phát thôi đấy, đúng chưa? Cái bài đấy đã được up vào tối hôm qua nên là chắc chắn là sẽ ít người nhìn được nó. Còn đến hôm nay các bạn sẽ nhìn được nó rồi đấy ạ. Nhá, xong chưa? Thì bình thường anh Khánh hay chọn phương pháp là đó là sổ cái này xuống. Nhìn chưa? Ở đây nó có biểu tượng đó là gradient map. Tôi chọn phương thức trong đây. Bởi vì làm sao? Lúc này tôi sẽ chọn theo tông màu. Ví dụ tôi thích tông này đúng không ạ? Ok, nhìn xong chưa? Có giống nhau không ạ? Giống hệt nhau. Sau đó bạn chỉ cần dùng giá trị shortline. Có giống nhau ạ? Nhưng cái này nó có một cái khác biệt ở chỗ nào? Bây giờ em muốn chuyển sang màu tông Hàn Quốc thì Hàn Quốc nó hơi lạnh hơn một tí. Vậy thì chúng ta chỉ cần về giao tích đúp vào đây thôi. Thì nó ra bảng này đúng không em? Chỉnh lại cái màu xong luôn. Màu này tôi sẽ để là màu xanh. Màu này tôi sẽ để màu trắng. Hàn Quốc thì hơi lạnh nên là tôi sẽ để như này. Nhìn chưa? Ok. Các bạn nhìn này trước và sau. Các bạn nhớ một điều rằng là rồi còn có những cái màu phim, màu viết các thứ nữa thì trong đây nó có hết. Nhưng với điều kiện là các bạn về nhà kiếm cho tôi tất cả những hệ thống gradient trên mạng nó cho download về. Bạn kiếm được cái đống gradient đấy thì mỗi cái ảnh sẽ là một gradient, là một màu khác nhau. Và trong đây thì bạn muốn nhuốm theo tông nâu hay tông vàng hay là tông tím gì đó thì đấy là việc của bạn, nhưng gradient map nó sẽ giúp cho bạn làm điều này. Nhìn chưa? Và phần thứ hai, có nhiều người bảo là em thấy là cái da trời thì lạnh lắm rồi nhưng mà em thích cái mặt của em nó phải làm sao ạ? Nó phải giữ nguyên và nó hơi ấm hơn một tí được không ạ? Vậy thì nó phải là nguyên bản của cái ảnh gốc đúng không ạ? Thì các bạn có nhìn thấy tại sao là người ta sinh ra cái chuyện là chỉnh bằng cái kênh này nó rất thích, bởi vì nó sinh ra cái mặt nạ cho em không ạ? Các mặt nạ đấy để chúng ta dùng cái công cụ đó là bút B. B của chúng ta có thể chọn là màu đen X. Màu đen là thủng, đây là mặt nạ trắng. Để vẽ thủng ra thì em chỉ cần doa qua. Nhưng đây là opacity bằng 100%. Doa đến đâu sẽ nguyên hình của mặt đến đấy. Thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta giảm độ đi một tí xíu để là doa nhiều lần mới hết ạ. Em nhìn thấy da mặt bắt đầu hồng lên chưa? Hiểu cái này chưa? Có nghĩa tôi lấy tông ngoài là phải làm màu gì ạ? Màu lạnh, nhưng mặt thì phải hơi ấm tí chưa? Đúng không? Tại vì bên trong đây còn có máu và có thịt này. Đúng chưa? Da người mà. Đúng chưa? Rồi ok, xuống đây tay hơi ấm lên một tí. Đấy, ra ngoài trời lạnh như thế mà cô vẫn xinh được như này. Bôi qua cái đùi tí nha. Thế hiểu cái này chưa đã? Vậy thì lúc này chúng ta sẽ chia sẻ này, tích vào đây một tí. Bạn thấy là cái khung cảnh nó lạnh hơn chưa? Hiểu cách làm chưa? Cái này nó liên quan đến cái việc mà sau này các bạn làm cho những sản phẩm liên quan đến đồ ăn. Bạn có thể để không gian ngoài cực kỳ lạnh nhưng mà sản phẩm của bạn lại rất là nóng. Màu nó phải đậm hơn một tí xíu. Thì như thế thì cái sản phẩm của em nó sẽ rất bắt mắt và rất muốn ăn. Nó tương phản giữa nóng và lạnh mà em. Em có hiểu cái điều này không ạ? Đấy, chỉnh đồ ăn nó như vậy mà. Kem đúng không? Tôi chỉnh cái kem thật là mát lên nhưng mà không gian ngoài có thể là hơi đậm một tí, hơi nóng một tí, cũng là một cái cách mà để các bạn xử lý. Thì đây là chính là cái cách mà tôi dùng gradient map. Và gradient map này thì nó có quá nhiều những cái thứ mà các bạn lựa chọn. Ví dụ bạn thích ở đây, bạn không thích nó, bạn có thể chọn xanh đỏ tím vàng được không ạ? Nhìn xanh đỏ tím vàng chưa? Bạn có thể chọn màu này được không ạ? Màu này được không ạ? Mỗi cái là một màu khác nhau này, các bạn nhìn không? Màu này được chưa? Nhìn này trước và sau, F7. Có nhìn thấy màu này không ạ? Đấy thì vậy thì cái gradient map sẽ giúp cho em chỉnh được rất nhiều loại màu. Và đây là một trong những cái cách chỉnh mà không cần quá là nhiều kỹ thuật, chỉ cần dùng gradient là ra. Có hiểu cái này không đã? Màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh, màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh là xong. Ok, bây giờ chúng ta tiếp tục đi một giá trị khác. Này, các bạn nhìn thấy cái tấm ảnh này chưa? Tấm ảnh này cũng thế, các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl G. Trước khi đó tôi sẽ chọn một cái. Chúng ta sẽ chọn đến ổ E, chúng ta chọn đến phần thư viện ảnh. Chúng ta chọn đến phần làm G. Chúng ta sẽ quay trở lại với cái cô gái vừa rồi đó. Bởi vì cô mới để quên một thứ ở chỗ tôi.
Các bạn nhìn này chưa? Vậy thì ngoài những giá trị về cái công cụ blend theo kiểu màu đấy thì chúng ta cũng phải có cái cách là làm cho cái ảnh sắc nét lên. Các bạn có thể ghi một cái cách gọi là làm ảnh sắc nét như sau. Các bạn ghi đi cách làm ảnh sắc nét. Trong quá trình khi mà chúng ta muốn làm ảnh sắc nét thì cái việc đầu tiên là chúng ta phải ấn vào Ctrl G để một lớp. Ctrl G để một lớp nha, các bạn nhớ nhé. Ctrl G để một lớp. Sau khi Ctrl G xong thì bạn sẽ biến cái ảnh này trở thành đen trắng. Ctrl Shift U. Ctrl Shift U để thể hiện rằng là tại vì là mình muốn làm nét thì mình phải tăng độ tương phản. Tăng độ tương phản có nghĩa là màu sáng sẽ sáng hơn 1 độ và màu đậm sẽ đậm hơn 1 độ. Và nó sẽ dùng cái thuộc tính đó là nọc ghi. Nọc ghi thì nó sẽ nằm trong khu vực đó là overlay, chuyển xuống từ đây đây. Nọc ghi. Có nhìn này không ạ? Thì trong phần nọc ghi thì nó có những chế độ như sau, đó là overlay, short line, vivid line và half line. Nhìn thấy không? Thì các bạn có thể chọn vào vivid line thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó đậm lên 1 độ và sáng 1 độ chưa? Bởi vì đây là chế độ nọc ghi. Nọc ghi trong bài 1 Photoshop tôi đã nói rồi. Mọi người đã nghe được cái phần đó chưa? Nào ai nghe được cái phần nọc ghi đấy rồi? Giơ tay. Chưa ai nghe phần nọc ghi tí tôi nói lại. Xong chưa? Xong phần này chưa đã? Sau khi làm xong phần này chúng ta sẽ áp dụng cái filter của chúng ta bằng cách là chọn vào filter, chúng ta chọn vào order, chúng ta chọn vào high pass. High pass là chế độ làm sắc nét này. Nhìn lên sắc nét. Các bạn nhìn thấy gần mặt của mình nổi chưa? Ấn vào đây, trước và sau. Ok nhá. Cho kéo xuống một tí cho nó đỡ bị kinh. Nhìn này, ok. Trước và sau. Em nhìn lên mặt chưa? Em nhìn lên từng sợi tóc của cô mới bị ánh lên chưa? Thì cái này nó sẽ ứng dụng cho việc bạn quảng cáo, đó là liên quan đến đồ về thời trang. Thứ hai liên quan đến giày dép. Bởi vì em có thêm giày dép mà chất da em muốn nổi được cái chất liệu của nó lên thì em phải làm giá trị nó nét lên một tí so với tổng quan của đối tượng. Thì tôi mới phô diễn được cái da tôi nó kỹ mức nào chứ. Em biết không? Thường thường người ta khi làm thời trang người ta hay chụp là đường may có đẹp không, da có ngon không, chả có lý do thì vậy thì tôi phải trích đoạn nó ra một cách tôi chụp đoạn đấy và tôi làm sắc nét lên cũng là một cách. Thì sau khi làm xong thì em có thể dùng cái pin để giảm đi một tí. Đây, ok. Hiểu cái này chưa đã? Xong phần này chưa? Cách làm cho ảnh sắc nét nhá. Đây, kéo ra nó chỉ là cái tấm màng này, em nhìn tấm màng này chưa? Tại vì cái tấm màng này chính là nó sẽ làm rìa của cái cạnh ấy, em rìa của những cái cạnh mà sáng ấy nó sẽ sáng lên, nó giống như ảnh HDR ấy. Em biết cái ảnh HDR đó thì tất cả những cái viền của cái ảnh ấy bao giờ nó cũng sáng lên 1 độ. Chào lớp trưởng. Biết rồi, thằng ấy chuyên gia nó làm ở quán thì đúng không? Hiểu phần này chưa đã? Vậy thì nếu mà chúng ta ấn vào Ctrl G lần thứ hai thì sao? Nhìn chưa? Ctrl G lần thứ ba là sao? Đó. Đấy thì đây là một trong những cách gọi là làm cho ảnh sắc nét. Các bạn nhớ nhá, chúng ta sẽ xóa đi. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn sang với cái khác. Thì hôm trước tôi có chia sẻ đến cái color lookup này rồi. Đây là hệ thống mà chỉnh màu tự động. Nó có sẵn những cái chế độ cho cái máy chụp ảnh của các bạn. Trong đây thì nó có một số cái blend màu gần như là không cần phải làm, bạn tự có. Đây ạ. Đây nha, các bạn nhìn này chưa? Chúng ta sổ xuống cái này thì ở đây nó sẽ có màu đầu tiên là màu chỉnh đầu tiên này. Nhìn này, Ctrl Preview này. Xem trước này, sau này. Nhìn chưa? Màu này hơi gọi là màu xanh đỏ. Hôm trước là chúng ta copy từ cái màu Dream sang màu blue ấy. Đấy thì màu nó cũng rất là đẹp. Và bây giờ cái phong cách trẻ thì người ta cũng đang dùng cái này rất là nhiều. Nha. Nhìn chưa? Sổ xuống chúng ta sẽ chọn màu khác thì ở đây nó có rất nhiều cái cách cho em lựa chọn. Em có thể chọn vào đây, em chọn vào đây. Em nhìn chưa? Cái tông màu này là tông màu của thời kỳ ngày xưa đấy em. Đã giờ xem phim Nhật chưa? Em đã giờ xem phim Nhật chưa? Cái màu nó sẽ úa như này. Phim Nhật từ ngày xưa ấy. Đó, nhá, ở đây nó rất nhiều tông màu cho các bạn, bạn có thể chọn lựa rất là nhiều cái. Ok, chúng ta chọn vào đây. Nhìn chưa? Có hoa xanh đỏ. Tất nhiên nếu muốn dùng cái này thì nó phải làm sao? Dùng cả hòa trộn nữa.
Thì ít nhất chúng ta cũng có một cái kho thư viện, sau đó chúng ta dùng hòa trộn với nhau thì cũng hay mà em, đúng không? Đó, có sẵn mà, em nhìn thấy không? Có sẵn rồi, chỉ việc dùng thôi. Đấy, em nhìn thấy có đời máy không? Nó có cả đời máy này. Thì có nghĩa là đời máy chụp theo kiểu màu gì thì chúng ta sẽ chọn theo máy của màu đấy nha. Hiểu phần này chưa? Ok, vậy thì chúng ta đã qua được cái giá trị đó là chọn cái này đúng không ạ? Bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ chọn một cái nữa, đó là bảng Selective Color. Các bạn ghi vào cái phần này. Cái phần này nó khá là đau đầu nên là mọi người lưu ý cái phần này một tí cho tôi nhá. Chúng ta sẽ đi được cái phần đầu tiên là cái ấn vào đây. Thì các bạn có nhìn thấy ở đây nó sẽ ra một cái bảng màu không ạ? Nhìn thấy bảng màu như này chưa? Ở đây nó sẽ chia cho em rất nhiều kênh màu. Kênh màu thứ nhất là kênh màu đỏ, kênh màu thứ hai là kênh màu vàng, kênh màu thứ ba là kênh màu xanh lá cây, kênh màu thứ tư là kênh màu xanh lam, kênh màu thứ tư là kênh màu xanh tím than. Tiếp theo là màu tím, sau đó màu trắng, màu ghi. Thì có phải từ đây cho đến đây là tất cả những tông màu trong tấm ảnh của bạn không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, vậy thì trước khi đi vào đây thì chúng ta sẽ làm nên một thứ như sau. Đó là chúng ta sẽ bật một cái bảng Ctrl O, bảng công thức về màu. Hôm trước tôi có chia sẻ cho các bạn công thức về màu nha. Cái này nếu mà ai chưa nhớ thì có thể lấy cái ảnh đó làm đại diện màn hình của mình chờ, để chúng ta nhìn nhiều thì chúng ta cũng nhớ lâu thôi. Desktop. Trong phần desktop của tôi thì tôi kéo xuống tí xíu, đây là bảng công thức này. Bạn nhìn thấy bảng công thức chưa? Cái bảng này hôm trước tôi đã chia sẻ là màu này đối nghịch với màu này rồi đúng không ạ? Màu này đối nghịch với màu này đúng không ạ? Và màu green đối nghịch với magenta đúng không em? Red đối nghịch với cyan, blue đối nghịch với yellow và green đối nghịch với magenta. Thì đây là những cái màu mà chúng ta đi vạch ngoài. Nhưng lúc này chúng ta phải nhìn nhận là một điều như sau, đó là từ màu đỏ này nó cộng với hai màu này tạo ra màu này. Có nhìn thấy không ạ? Màu đỏ được tạo ra từ magenta đối với cái này. Màu xanh này thì tạo hai cái màu này cộng với nhau. Màu này cộng với màu này với nhau. Vậy thì nếu mà chúng ta muốn trượt tiêu được cái màu này thì chúng ta phải trượt tiêu được hai màu này được không ạ? Có hiểu cái đoạn này không đã? Bởi vì là sau này nó không phải một màu mà nó là nhiều màu. Vậy chúng ta có thể trượt tiêu nó, bởi vì cái ảnh của chúng ta bị xanh quá thì chúng ta có thể chọn đúng tông xanh đó. Vậy chúng ta giảm yellow và cyan đi thì có phải màu này sẽ biến mất không ạ? Nó sẽ giảm độ đi không ạ? Vậy thì bây giờ chúng ta nhìn vào đây nhá. Lúc này chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng cách chỉnh màu như sau. Lúc này tôi sẽ chọn đầu tiên là tông màu đỏ. Các bạn nhìn tông màu đỏ chưa? Để chúng ta hiểu nguyên lý đã nhá. Thì màu đỏ được làm nên từ màu magenta và yellow. Magenta đây đúng không em? Thử kéo xem nhá. Thì có phải là tôi kéo cái magenta này mất đi thì có phải là nó sẽ làm sao ạ? Nó chỉ còn lại màu gì? Là màu vàng đúng không? Đấy nhá, tôi sẽ reset lại cho bạn xem. Đây là màu đỏ. Không nói là cái này là tự nhiên nó mất đi đâu nhá, mà tôi đang chỉnh cái màu đỏ mà. Các bạn nhìn tôi màu đỏ chưa? Vậy màu đỏ có phải từ hai màu này làm lên không em? Vậy nếu mà tôi giảm magenta đi thì có phải ông này chỉ còn lại màu vàng không em? Có đúng chưa đã? Ok, vậy thì tôi kéo magenta phát ra tự khắc nó sẽ trở thành màu vàng. Hiểu cách làm chưa? Vậy thì em muốn giảm màu đỏ trong một tấm ảnh không ạ? Cái này là bài học rất là quan trọng đấy nhá. Liên quan đến tông đỏ trong tấm ảnh, bạn muốn giảm được nó thì bạn phải hiểu về công thức màu của cái Selective Color này đấy à. Reset lại một tí, được chưa? Bây giờ chúng ta cũng ngược lại, đó là màu yellow. Thì bây giờ yellow nếu tôi giảm đi thì có phải cái này nó sẽ trở thành màu gì? Màu này không, đúng không em? Ok, vậy thì tôi sẽ kéo này. Các bạn hiểu cái này chưa? Đó, vậy thì trong một số trường hợp, ví dụ tôi muốn giảm cái màu đỏ đi, mà giảm bằng cách nào thì ở đây tôi có rất nhiều cách. Ok, reset tiếp theo lần thứ hai. Thì cái này đúng không ạ? Bây giờ đến màu blue thì em lại phải chọn nó đúng tên màu nó chưa? Vậy thì bây giờ tôi giảm magenta nhá. Thì có phải hai màu này gần nhau không? Hiểu cái này chưa? Rồi reset lại tiếp theo. Chúng ta bây giờ chọn vào yellow. Đây. Cyan, đây cyan đây. Thành màu tím chưa? Đấy, rồi đi một vòng tiếp theo. Đến màu green thì chúng ta sổ xuống chọn vào màu green. Được chưa? Thì cái màu này làm tên từ yellow và cyan thì tôi sẽ giảm độ này đi phát thì nó trở thành vàng. Nhìn không ạ?
và tôi reset lại mà tôi muốn trở thành cái gì ạ? Đây yellow. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Vậy thì sau khi mà đã có được cái công thức đấy rồi thì chúng ta bắt đầu mới chơi trò là hiển thị hai màu window. Chúng ta chọn vào biểu tượng 2. Em biết cái trò này để làm gì không ạ? Nhìn công thức màu để mình làm đấy ạ. Hiểu cái này chưa? Đây, vậy thì trong trường này tôi có thể chọn lựa một cái ảnh khác. Bạn nhìn cái màu xanh này chưa? Chính là màu này này. Lúc này tôi sẽ chọn vào biểu tượng như sau, đó là chọn vào image, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào selective color. Chúng ta sẽ chỉnh đầu tiên là cái màu này, bởi vì tôi không thích màu này. Mà khách người ta bảo em ơi, em chỉnh cho tôi cái màu này thì sao, thì tôi sổ xuống tôi chọn vào màu. Nhìn màu này chưa? Vậy màu này đối nghịch với cái gì? Có đối nghịch với magenta không ạ? Em có tăng cái này lên được không em? Em nhìn này tăng chưa? Trước và sau này. Ám một chút tím hồng cho nó rồi đúng không ạ? Nhìn này không ạ? Và bây giờ chúng ta muốn giảm cái này đi, có phải là cyan và yellow của em giảm đi không ạ? Đây ạ. Sao? Tiếp theo, em có nhìn này chưa? Ok, vậy thì chúng ta sẽ giảm được cái cường độ của cái đối tượng của cái màu nền đằng sau này để trước và sau. Nhìn đây, em nhìn thấy màu xanh hơi ám tím không ạ? Cái này nó không phải áp dụng cục bộ nhá em nhá, làm phát là ra cả một đống đâu nhá. Cái này nó chỉ giảm từng chút một thôi. Hiểu phần này chưa? Rồi bây giờ chuyển xuống đến đầu màu vàng, sổ xuống, chúng ta sẽ chọn màu vàng. Thì các bạn nhớ này, làm thế nào để tăng cái giá trị màu vàng này? Màu vàng có đối nghịch với cái này không ạ? Đúng chưa? Thì cái màu vàng của chúng ta nó sẽ tăng lên, ví dụ hoặc giảm đi thì yellow tôi giảm đi như này đúng không? Em nhìn thấy màu vàng tôi bị biến mất không ạ? Thì tôi chọn màu vàng tôi giảm mà. Em nhìn thấy cái màu vàng chỗ đấy thì em sẽ tự chọn màu vàng em giảm đi. Đây thì màu vàng có phải là cái này không em? Đây thì có phải tôi tăng lên cho bạn xem này, đây màu vàng này, tăng lên chưa? Nhìn thấy tươi chưa? Nhưng tôi đôi lúc tôi thích là tôi thích như này. Để cho cái ảnh của tôi nó sẽ được như này kìa. Em có thấy mặt nó có thay đổi gì không ạ? Đúng chưa? Vậy thì đây là giá trị người ta có thể chỉnh theo cái cấp độ màu mà bạn muốn, nhưng là phải dựa vào công thức. Có nghĩa là em muốn dựa công thức nào. Vậy thì lúc này tôi sẽ tăng cái magenta lên một tí được không ạ? Thử nhá. Em có thấy là tím hơn tí không? Bởi vì nó đối nghịch mà. Ok, và tôi có thể tăng cái cyan lên một tí nữa được không ạ? Nhìn này trước và sau. Bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này tôi đã chỉnh ra một cái tông màu khá là thú vị, trông nó khá là hiền hòa, nhẹ nhàng. Nhìn thấy chưa? Đây là cái cách thức qua cái giá trị về stick color cho các bạn. Nhưng các bạn phải nhớ là nếu chúng ta không thuộc về mặt công thức thì chúng ta phải nhìn vào đây để chúng ta chỉnh màu. Nhưng chỉnh nhiều lâu quá rồi thì thành nhớ, và nhớ rồi thì không cần phải nhớ cái này nữa. Chọn đã chắc chắn dính. Hiểu chưa? Bởi vì cái hệ thống chúng ta chỉnh màu là theo thông số màu mà chúng ta muốn. Xong chưa? Bây giờ chúng ta sẽ chuyển xem thêm một tiếp độ nữa, đó là cách ghép hình. Các bạn ghi đi. Tại sao liên quan đến cái cách ghép hình ở đây? Nó liên quan một cái thứ như sau. Đây ạ. Chúng ta chọn vào image và chúng ta chọn một cái đầu tiên chúng ta sẽ chọn hai tấm ảnh. Ở đây nó sẽ có một cái tôi chỉ có hai tấm ảnh 1 và tấm ảnh 2. Tấm ảnh 2 thì tôi sẽ sử dụng cái lệnh chiêu thức, đó là cái phần Smart Color. Các bạn Smart Color này là một trong những cái được gọi là thông minh và blend màu theo tông màu của một cái ảnh trước. Có nghĩa là ở đây các bạn sẽ thấy rằng cái màu này rất đẹp, thì bạn có thể chỉnh cái ảnh này theo tông màu này được không? Lấy từ cái tông màu này thì bằng cách nào? Thì các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào đây. Đây là tính năng đầu tiên của nó nhá. Thì khi tôi chọn xong thì ở đây nó sẽ có một cái bảng để cho các bạn lựa chọn. Thì bạn sẽ sổ xuống, bạn chọn vào cái biểu tượng tên của cái ảnh đó. Ví dụ cái ảnh này nó nằm ở bên này đúng không em? Nhìn nhá. Nhớ tên đoạn này chưa? Nhìn này, tôi sẽ chọn cảnh số 1 nhá. Tôi sẽ đặt cho nó một biểu tượng như sau. Sổ xuống. Các bạn có nhìn thấy ảnh này chưa? Và tôi chọn ảnh này xong thì các bạn có nhìn thấy nó nhuốm màu theo cái ảnh của bên kia không ạ?
Em có thấy là vậy thì chúng ta phải đi làm nhiệm vụ là gì, phải kiếm rất nhiều ảnh tông màu đẹp. Em có đồng ý tôi điều đấy không ạ? Đấy, cái này nó rất đơn giản, là nó nhuốm được cái màu của thằng khác. Em thích tông nóng tông lạnh, đây này rõ ràng này, em nhìn này, đây như này nhá, tôi làm lại cho bạn xem này. Nhớ ảnh này chưa? Ảnh này là ảnh nhưng không liên quan nhá, ảnh này cũng không liên quan luôn. Nhưng tôi muốn rằng là blend màu của cái này theo tông màu của thằng này. Tông này tông lạnh đúng không? Còn ông này thì khác đúng không? Thì chúng ta sẽ chọn vào image, chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào đây. Và sau khi chọn xong thì các bạn nhìn thấy tôi sổ xuống nhận ở đấy nó có thuộc tính là chọn theo cái ảnh của thằng nào đấy. Thì cái này các bạn chỉ cần đi kiếm một cái tông ảnh và thật đẹp là bạn làm được. Nhìn này chưa? Thì ở đây chính là cường độ. Em nhìn thấy cường độ vừa phải chưa? Cường độ thêm tí nữa này. Nhìn này. Vậy thì có phải là trước và sau nó sẽ nhẹ không ạ? Có thấy lạnh hơn không ạ? Kiểu cái này chưa? Còn nếu mà em kéo hết cỡ thì về đây thì tự khắc nó sẽ làm sao? Nó giống như cái màu kia thôi. Em nhìn này không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Em biết trò này là trò gì không? Nhuốm màu của đối tượng khác. Cái này nó rất quan trọng trong việc em ghép một đối tượng nào vào mỗi không gian đấy nha. Sau này em còn liên quan đến việc mà em ghép một hình vào một không gian đúng không? Ví dụ em cắt người em, đúng không? Đến tam đảo, mà trong khi đó người của em chụp vào mùa đông, mà tam đảo chụp vào mùa hè, đúng không? Vậy thì ghép vào nó sẽ bị vênh về mặt gì? Màu sắc và gì? Nó có rất nhiều cái cách đấy, mà nhiều người chỉ bảo ghép vào em đổ bóng là ngon lắm rồi, nhưng mà thực sự là tông màu vẫn khác, nó không phải là tông màu đấy. Vậy thì người ta mới có cách, được không ạ? Ok, vậy thì qua cái phần này tôi sẽ giới thiệu cho các bạn, đó là phần ghép one. Các bạn ghi đi, ghép one như sau. Cái ghép one này liên quan đến việc thứ nhất là nào, vậy thì mọi người đã hiểu về cái thứ nhất là mình lấy cái tông màu này chưa? Mọi người nhớ nhé, cái phần image và chúng ta lấy phần mask color này là chúng ta sẽ được cái giá trị mà chúng ta muốn này nha. Tất nhiên người ta còn có những cái cách khác nữa, ví dụ MF ở chỗ này thì người ta cũng có những cái tính năng đấy cho các bạn được, nhưng ở đây nó cũng có những cái phần pattern. Mọi người nhớ cái phần pattern thì chưa? Phần pattern này cũng khá là hay. Khi em chọn vào nó thì cái chất liệu đã có sẵn luôn. Muốn đổ pattern một cách nhanh nhất cho một cái background thì người ta sẽ chọn ra phương thức ở dưới này, nhìn này chưa? Sổ này xuống này, chọn vào pattern. Thì cái pattern của em nó sẽ có chế độ là to nhỏ. Làm nhanh nhất là dùng cái này. Vậy thì chúng ta có biết là cái pattern nó nằm ở đâu và làm thế nào để đưa vào không? Chúng ta biết cách làm chất liệu chưa? Nào mọi người, có biết cách làm chất liệu không ạ? Ok, vậy thì chúng ta ghi đi cách làm chất liệu như sau. Sau đó tôi sẽ chuyển sang cái Smart Color ở vấn đề về tách quang cho các bạn. Tại sao phải chia sẻ cái phần đấy thì giải thích sau nhé. Nhìn nào. Việc đầu tiên là chúng ta ấn vào Ctrl O. Chúng ta sẽ kiếm một cái hình con sư tử. Các bạn nhìn con sư tử này chưa? Đây có biết con sư tử không nhỉ? Chắc thế. Thì con sư tử này trông thế thôi, nhưng mà nó là một trong những cái tín hiệu mà các bạn phải làm trên, đó là Inut đấy. Inut bạn phải vẽ được cái này, đó là dùng công cụ blend để chúng ta chuyển được hình này và vẽ có thể bất cứ một chân dung cái gì có thể vẽ được làm ra cái này hết. Tôi có bài này, các bạn nhớ nhá. Công việc đầu tiên để muốn biến cái này trở thành một chất liệu thì chất liệu có thể là họa tiết hoa văn, các bạn có thể chất liệu là một cái hình gì đó mà các bạn mong muốn nằm trên các bản thiết kế của bạn, được không ạ? Thì theo thông lệ bình thường thì khi mà các bạn có thấy rằng là đây Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là bước thứ hai là copy, và bước thứ ba là bạn chọn vào edit. Thì ở đây lúc này sẽ có một cái biểu tượng đó là trở thành một cái chất liệu. Thì khi mà đưa vào chất liệu này thì nó sẽ nằm ở blending option, nằm ở chất liệu bình thường như các bạn vừa đổ xong, nó có hết ấn vào đây, nhìn chưa? Và chúng ta sẽ lưu cái bản này lại. Xong rồi thì bây giờ sang cái này, nhìn thấy chưa? Chúng ta muốn đổi chất liệu nha, chỉ cần ấn vào đây thôi. Pattern. Có nhìn thấy con hổ không ạ? Có nhìn thấy con sư tử không ạ? Các bạn có biết là cái đây là chứng minh thư không ạ? Biết chứng minh thư không? Làm chứng minh thư nhanh nhất ấy, tôi làm nhanh hơn ngoài quán nhiều, chứ chưa nói là đặt action nhá. Nên là em có thấy ra ngoài quán chúng ta là múa trên bàn phím không ạ? Nhưng bọn nó không bao giờ làm đẹp của mình được, tôi nói thật cho bạn biết. Còn múa trên bàn phím tôi múa thừa, bởi vì tôi đặt các bàn phím tôi ấn một lúc xong thì các bạn sẽ thích choáng. Khi ra ngoài hàng ôi bọn nó làm nhanh thế, nhưng thực chất chúng ta đặt rồi. Và phần thứ hai chất liệu em tôi ấn mỗi chiều phát ra luôn.
Đấy, tôi biến thành chất liệu thì có phải là cái chất liệu đấy có thể là chân dung em không ạ? Thì có phải em chỉ cần in ảnh này ra một tờ giấy A4 về mà tự cắt không ạ? Đúng chưa? Ok. Nhưng cái này chất liệu thì các bạn lưu ý là ở những chỗ này nó đang có vấn đề. Các bạn có nhìn thấy chỗ này đang có vấn đề không ạ? Bởi vì nó sẽ bị vệt, các bạn nhìn bị vệt chưa? Và do chất liệu chúng ta không đồng nhất về màu sắc từ sáng, từ trái qua phải, từ trên xuống dưới, nên thường thường nó bị làm sao? Cứ vòng xanh đậm rồi nhạt đấy, giống như vừa rồi vừa tôi làm cái miếng mà màu ghi trắng đấy. Thì trước khi làm về phần chất liệu thì tôi khuyên các bạn một câu như sau. Đây ạ. Nhìn nha. Đầu tiên trước khi làm chất liệu chuẩn, chúng ta sẽ dùng công cụ C, công cụ crop, và chúng ta mở rộng cái khung hình ra cho tôi tí. Bạn nhìn tôi mở rộng khung hình không ạ? Sau đó tôi sẽ chọn cái chất liệu của tôi đẩy lên phía trên. Tôi giữ phím Alt, tôi kéo xuống phía dưới và tôi nộn đối xứng lại với nhau. Ctrl T, chuột phải tôi chọn vào lật đối xứng theo trục nằm ngang. Còn đây là lật đối xứng theo trục nằm dọc đây, ngang đây, ấn vào đây. Nhìn đối xứng chưa? Vậy đến là cái chỗ này nó sẽ làm sao? Nó không có cảm giác là bị vệt. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, tôi dùng C và tôi kéo ra ngoài như này, đúng không ạ? Kéo rộng ra như này, đúng không ạ? Vậy thì lúc này cái này nếu mà có nhân bản thì có vẻ cái này nó nóc vào vị trí này không ạ? Thì nó như bình thường, đúng không ạ? Chúng ta lại chuột phải chọn đối tượng 1, giữ Shift, chuột phải chọn đối tượng 2, giữ phím Alt, kéo sang bên tay phải. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Sau khi làm xong, người ta chọn vào Image, người ta chọn vào biểu tượng như sau. Chim. Các bạn nhìn thấy chim này chưa? Chim thì chỉ có trên trời thôi nhá, không ở dưới đâu. Nhìn chưa? Cái chim này rất hay là khi bạn tích vào đây một cái thì tất cả những cái phần thừa bên ngoài nó sẽ tự làm sao? Biến mất. Ok, hiểu cái này không ạ? Còn nếu không thì có rất nhiều cách bảo sao thầy làm lòng ngoằng thế. Ok, vậy thì đỡ lòng ngoằng thì đây, ngồi kéo nhưng đôi lúc bị chụt vào trong chút xíu sợ. Hiểu cái này chưa đã? Ok. Vậy thì anh có thể chọn vào phương thức đó là chọn vào file và chọn vào đây image nha. Các bạn nhìn này, chọn image và chúng ta chọn vào chim thì tất cả những cái phần thừa bên ngoài sẽ bị biến mất, tất cả vị trí này, nhìn nha. Ok. Và sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta gom tất cả cái này bằng Ctrl Shift E. Ctrl Shift E là gộp hay được gọi là ép tất cả những cái nêu đó trở thành một. Sau đó chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C và chọn vào như bình thường, chọn vào bút. Đúng như này chưa? Xong rồi. Vậy thì bây giờ chúng ta áp dụng cái này nó sẽ không bị sao cả. Chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng pattern. Các bạn có nhìn thấy cái hình của chúng ta nó có bị về không hả? Hiểu cái này là nguyên tắc của dùng chất liệu chưa? Chất liệu thì nó lật giống nhau mà chúng ta lật lên lật xuống. Muốn mà làm nó không bị vệt ở giữa thì chúng ta phải nhân làm 4 mà và lật đối xứng với nhau à. Có hiểu cái này không ạ? Rồi ok, thì đây chính là cách người ta gọi là tận dụng vật liệu từ bên ngoài vào làm thiết kế đồ họa cho các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần tách van. Tại sao tôi lại chia sẻ phần tách van? Tách van nó sẽ liên quan đến toàn bộ hệ thống về nước uống hiện tại bây giờ. Tách van là một cái thứ để tách cho cô dâu của chú rể thôi. Nhìn cái van nó bay xung quanh chưa? Tôi tách xuyên qua để nó tôi chọn cô dâu chú rể, tôi nắp ghép ở các chỗ khác với nhau. Và nắp ghép thì có phải là em cắt hình cô dâu chú rể nắp vào cái không gian đấy không ạ? Thì có phải nó phải nhúng vào phần matte color vừa rồi tôi vừa dạy không ạ? Nhưng cái van nó phải xuyên thông qua thì mới biết rằng ông này không phải giả mà là thật đấy, ông đến chỗ đấy. Em hiểu chưa? Vậy thì em quảng cáo một cái chai rượu nho thì có phải cái cốc nó phải xuyên không ạ? Đúng chưa? Nước uống phải nhìn xuyên không? Hoặc thậm chí em nhìn đằng sau kìa. Nhìn cái nước đằng sau chưa? Em có biết cái nước đấy là người ta đi lấy của thằng khác không? Nên trên mạng bạn search hình con rồng nước nhá. Nhưng mà em muốn rằng cái thiết kế của em cũng phải có con rồng nước như vậy thì em làm không có ra, lấy luôn cái của nó sau rồi tách xuyên. Bởi vì là mình nước của mình phải đặt vào cái phiên bản của nó đâu, mà đặt vào nền background của mình mà. Chính xác chưa? Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ làm như sau. Bỏ qua. Lúc này chúng ta sẽ đến một cái bài này tôi đã có một cái trên mạng rồi. Thì hy vọng rằng các bạn cũng xem qua một tí. Tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh. Đâu nhỉ? Trong phần ảnh cưới thì tôi sẽ có những cái này. Đây là một thằng
Tôi sẽ chọn cái đằng số 2 là cái này, được chưa? Sau đó thì bạn sẽ kéo vào Photoshop. Đây là tôi sẽ làm cái này cho bạn. Đấy, đây không gian nha. Công việc đầu tiên, xóa ông này đi. Rất là đơn giản, dùng công cụ lasso khoanh qua. Và sau khi khoanh qua xong thì chúng ta sẽ dùng công cụ đó là Shift F5. Shift F5 thì ở đây nó sẽ có lệnh là Content Away ở chỗ này. Cách xóa hình khá đơn giản, xóa mụn, xóa nếp nhăn, xóa cái gì đó, xóa bản quyền của một thằng khác, xóa chữ của một cái banner xịn, đặt cái banner của chúng ta vào, cũng ấn ở đây, ấn OK phát thì tự khắc người sẽ bị xóa mất, chạy mất rồi. Đến đây là chắc chắn người này sẽ bị biến mất nha. Đấy, rồi chúng ta xóa lần thứ hai, lasso chúng ta quét vào đây, Shift F5 lần thứ hai, Enter. Cái bộ mà như thế này nó gồm có 3 phần. Phần thứ nhất là dịch chuyển, lasso tiếp theo là thứ 3 nhỏ hơn, Shift F5. Tôi xóa luôn cái vùng ở dưới này cho nó dễ, được chưa? Các bạn nhìn thấy chưa? Vậy thì cái bóng này nó còn đúng không ạ? OK, chúng ta xóa lốt cái bóng này nếu chúng ta thích. Tôi đang nói là nếu thích nhé, còn không thích thì đừng có xóa, được chưa? OK, Shift F5 thử xem có xóa được không. Em biết cái trò này trò xóa cột điện cực kỳ nhanh luôn. Tự chụp tòa nhà mà tự nhiên có cột điện ở giữa thì xóa một phát. Nhưng cái loại này nó chỉ xóa trên nền kiểu dạng tạp nham nó rất đẹp. Thì cũng là cái ví dụ các bạn có đồng ý với tôi là tôi khoanh qua vùng, tôi ấn Shift F5 như này thì các bạn có nhìn thấy chữ này không ạ? Nhìn thấy chữ này chưa? Để ý chữ này nhá. OK, vậy thì nó nằm ở trong đây nữa này các bạn. Có nhìn chữ này không ạ? Có giống nhau không ạ? Nó có bộ be. Cái phần này nó liên quan đến phần kéo dài chân, chụp ngắn kéo dài được, mà kéo dài không bị ảnh hưởng tỷ lệ nhá. Vậy cái này nó liên quan đến ảnh và chúng ta có chất lượng hay không, làm cho nó có tình cảm hay không, nó nằm ở đây. Ví dụ em nhìn cái này chưa? Đây là thuộc tính thứ nhất là thuộc tính xóa hình, thuộc tính thứ hai là thuộc tính dịch chuyển đối tượng. Em thấy có nhiều thằng chụp rất vô duyên, chụp ngay giữa cái ảnh, mà trong khi đó tôi phải dịch ông sang bên trái để tôi đặt chữ bên này mà. Các bạn đồng ý tôi điều đấy không ạ? OK, Ctrl D, Ctrl O. Tôi sẽ có một cái ảnh như sau. Thiên nhiên, thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn đến thiên nhiên. Trong phần thiên nhiên này tôi sẽ cho bạn xem một cái bài rất là quen thuộc. Đây. Bài chủ nghĩa cá nhân. Em thấy là bây giờ có hai cách mình sẽ làm cho cái này nó có tình cảm hơn, đó là mình xóa con này đi, đồng ý không ạ? Thì hai cái này rất OK. Chứ còn tự nhiên bố mẹ đi bên xong để con bên này thì xe kẹp chết, đúng không? Lasso chúng ta khoanh vào cái này, được chưa? Nhìn nhá, khoanh vào cái này. Chúng ta ấn vào Shift F5 thì có phải là đây, Shift F5 có phải cái này không em? Ấn Enter, mất chưa? Mất rồi, làm gì còn nữa đâu, đúng chưa? OK, ăn cancel này. Có cách thứ hai, chúng ta phóng to lên, nhìn chưa? Lasso, công cụ lasso bây giờ hữu dụng thế, tự do nhá, khoanh ngoài này dễ, dùng pen còn lâu hơn, được chưa? Thì ở đây người ta có một tính năng tiếp theo, đó là công cụ của dịch chuyển. Nhìn dịch chuyển nhá, tích vào đây một cái, nó chia thành hai phần, mon là dịch chuyển, phần thứ hai là nhân đôi. Các bạn đẻ 5 con to hơn, em hiểu chưa? Kiểu như đẻ 2 đứa cho nó có anh có em ấy. OK, thì chúng ta sẽ chọn một con thôi, kiểu giống như người của chúng ta đấy. Nếu người chúng ta nằm ở chỗ này thì chúng ta dịch chuyển được. OK, cầm này kéo này, này tầm này được chưa? Enter nhìn này. Khi Enter xong thì con này tự nhảy sang bên này. Thế thôi. Nhưng nhớ một điều rằng chiêu thức này chỉ ứng dụng cho những đối tượng ảnh nha, con nền ở dưới tạp nham. Tạp nham là khó định vị thành cái hình thế. Chứ đằng sau mà là tòa nhà, tôi bảo tôi đứng ở giữa tòa nhà, có nhiều nhà rõ ràng mà tôi rõ ràng nhìn cái nhà tôi một cầm cái kéo ra thì không có được đâu em nhá. Em hiểu cái này chưa? OK, vậy thì nó sẽ phát huy tác dụng. Vậy thì trên mặt chúng ta là giống như hơi bị tạp nham, chúng ta có một cái mụn này chúng ta xóa đi, chúng ta dịch chuyển cái mụn này sang chỗ vị trí khác rất dễ, bởi vì da mặt nhiều chỗ giống nhau mà em đồng ý không ạ? OK, thì cái tính năng thứ ba của thằng này nó kinh khủng hơn nữa, đó là nó có thể phóng to và thu nhỏ hình mà không bị méo hình. Đặc biệt nó liên quan đến cái bài đó là chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào xe. Nó có 3 tính năng mà, bộ ba của nó mà em nhìn này, đây bộ ba đấy.
Thì như các bạn thiết kế web, các bạn thiết kế banner, bỗng nhiên chúng ta kiếm được cái ảnh trên mạng đẹp lắm rồi, mỗi tội kích thước là deck bằng cái thứ mà mình đang thiết kế chiều dài, mình muốn nó phải dài ra. Ok, dùng công cụ C. Các bạn biết C chưa? Kéo dài nhảy đúng không em? Tôi muốn cái banner tôi phải dài tầm này, tính sao? Người ta có hai cách. Cách thứ nhất dùng công cụ M quét qua vị trí này. Nhìn quét qua vị trí này chưa? Shift F5 được không em? Nhìn Shift F5 chưa? Ấn này. Thử xem được không nha. Ôi chạy lâu thế. Tiếp theo quét qua lần thứ hai, Shift F5 lần thứ hai. Nếu đặt ở giữa thì chắc chắn nó cũng dễ hơn. Ok, vậy thì cái này là không hữu dụng lắm. Ok, tôi sẽ đặt nha vào giữa. Nhìn chưa? M chúng ta quét bên này, giữ Shift chúng ta quét bên này cho anh. Nhìn chưa? Shift F5 thử xem nhé. Thì sau khi mà chạy xong thì không biết nó có ra gì không, nhưng mà chúng ta hồi hộp lắm, như kiểu chơi đánh lô ấy. Đấy, Ctrl D. Nhìn chưa? Vấn đề gì không ạ? Và tự nhiên cái nền nó rộng ra mà. Được chưa? Đây là cách phục chế đầu tiên mà chúng ta được học. Nhưng còn một cái cách phục chế thứ hai, đó là dùng công cụ M. Bởi vì là do cái nền nó khá giống nhau, tôi kết hợp vị trí này này, Ctrl T và kéo dài ra. Biết cái kéo dài cái này không ạ? Đúng chưa? Ok, dùng công cụ M quét qua bên này. Đây là tận dụng ảnh của thằng khác trở thành ảnh của mình đây. Đúng như này chưa? Thế xong. Đây là cách thứ hai đúng không? Rồi cách thứ ba như sau. Cách thứ ba là gì? Các bạn biết chơi trò là Ctrl T không ạ? Cách thứ ba là dùng Ctrl T kéo dài như này. Có đúng không? Nhìn này chưa? Bằng nhau chưa? Chuẩn quá thì nữa, nhưng mà vô tình nó đẩy ra một cái trường hợp như sau, đó là cái ảnh của chúng ta nó sẽ bị sao? Bị méo hình. Bị méo hình, nhìn thấy méo hình chưa? Vậy thì cái sự méo hình này nó không nằm ở Ctrl T, vậy chúng ta sẽ dùng lệnh như sau, đó là chọn vào Edit và chọn vào lệnh, có nhìn cái lệnh này không ạ? Nhìn lệnh này chưa? Có từ Control Away nhờ, nhưng mà dạng này dạng phóng to và thu nhỏ hình. Cái này rất hay, tôi cũng hay dùng này. Trong thực ra là trong tính năng của Photoshop đời mới nó còn có một tính năng là quay cái khung hình của em cơ. Nó có tính năng là châm đó là em đang chụp góc này, nó có thể quay một tí xíu để cái nhà em có thể xoay một chút xíu thôi nha, chứ không phải xoay hết được đâu nha. Không phải thành 3D là bảo ôi em thấy thầy làm được mà lại không, em lại không xoay được thì chết đấy. Nhìn này, cái puppet walk này là một trong những cái thứ mà ví dụ em đang chụp này, đứng này, đầu hơi ngăn em đấy, nhưng mà khi mà em muốn là chỉnh cái đầu ấy, em chỉ châm phát đây nắn đầu này. Cái puppet walk ở dưới đây nhá, tôi gợi ý thôi, về tự tìm hiểu cái từ này nhá. Nhìn này, ấn vào Ctrl Shift Alt C thì lúc này các bạn sẽ kéo này cho tôi xem. Nhìn này, kéo này, em nhìn cái bánh nó có thay đổi không ạ? Các bạn nhìn này chưa? Em nhìn chưa? Và lúc này các bạn sẽ thấy là cái này ô tô này nó khác với ô tô này này. Ctrl T kéo nhảy khác nha. Có nhìn thấy không ạ? Khác với dùng lệnh là Ctrl Shift Alt C chưa? Đúng không em? Vậy tôi hỏi bạn nha, ví dụ chụp chân ngắn, ví dụ như là tôi thấp đúng không? Tôi muốn cao, tôi quanh những cái vùng mà không kéo. Bởi vì khi kéo về như thế nó giãn đều từ người từ dưới lên trên đúng không? Mặt có thể dài ra, người có thể dài ra đúng không? Không, tôi chỉ thích kéo chân thôi. Vậy thì phần đầu gối này tôi không kéo này. Em nhìn thấy phần đầu gối phần không kéo không? Nhưng phần đùi này phải kéo dài ra, phần này phải kéo dài ra. Ok, tôi sẽ khoanh vùng từ đến đây là phần kéo, và phần từ đến đây là phần không kéo. Vậy thì có phải em đưa tôi phát lên cao không ạ? Em hiểu cái phần kéo dài không ạ? Thì tí tôi sẽ nói cái phần kéo dài cho các bạn luôn xem. Ctrl Z này. Ok, thì các bạn hiểu với cái tính năng ấy rồi đúng không? Nhưng có nhiều người thì bảo là không, em muốn một cái ảnh nó sẽ phải ngắn lại. Người ta có thể áp dụng cho lệnh này được không? Tôi muốn ảnh hổ vuông, Ctrl Shift Alt C. Nhìn này, cầm này, kéo vào. Em có nhìn thấy cái hình ảnh con này có méo không ạ? Nhìn đây, nhìn nhá. Nếu chúng ta ấn vào lệnh là Ctrl T mà chúng ta kéo từ đến đây, tôi đảm bảo cho bạn biết rằng bạn kéo này thì cái con này nó bị bẹp lại. Có thấy bị bẹp không ạ? Nhưng nếu mà chúng ta dùng lệnh là Ctrl Shift Alt C thì chúng ta kéo nhảy thì chúng ta rất là có hiệu quả. Em thấy vào chưa? Mà con này có bị méo à? Em có nhìn thấy cái con vật thể của tôi bị méo ạ? Vậy tôi giảm tải không gian để tôi thiết kế một cái khung ảnh làm sao nó phù hợp với hình vuông mà. Tại vì có phải là cái gì cũng dài đâu em. Hiểu cái này chưa đã? Rồi.
Nhưng cái chiêu thức này là dành cho tranh biếm họa. Nếu ai vẽ minh họa cho chuyện, em biết minh họa cho chuyện đó. Ví dụ tôi vẽ thằng Ronaldo, tôi muốn mặt nó phải giống đặc điểm của nó thì tôi phải biến dạng nó, sau đó thì tôi sẽ vẽ bằng nét lên trên, được không ạ? Tôi ấn vào Ctrl O làm tranh biếm họa nhá. Chúng ta sẽ chọn vào ca sĩ, chúng ta sẽ chọn vào Đàm Vĩnh Hưng ở đây rồi, nhìn này chưa? Sau khi mà làm xong màu đẹp quá, F7 chúng ta ấn vào Ctrl Shift Alt C này, các bạn nhìn chưa? Chúng ta thu nhỏ lại đấy nhá, thu nhỏ nha. Đấy, thấy chưa? Tất nhiên em biết tranh biếm họa là một thứ mà người ta vẫn ra đặc điểm của nó, nhưng tất cả tỷ lệ nó bị thay đổi. Sau đó người ta đặt một chữ, người ta đặt một tờ giấy để người ta vẽ lại, hiểu chưa? Mắt to vẫn ra ông Sơn Tùng, mồm vẫn như thế, nhưng nó lại là dành cho báo. Và bây giờ có một loại quảng cáo nữa là đầu thì to và người thì nhỏ này. Em biết cái loại đấy không ạ? Tôi để ý trên mạng có đó rồi thì em dùng chiêu thức này của tôi. Ok, phải có cái này nha, nhưng phải chốt lại một tí xíu, mặt nó không bị méo này. Nhìn thấy mặt nó bị méo chưa? Ctrl Z này, kéo vừa thôi, chứ kéo như tôi kéo quá đà thì nha. Cái này chả giống, có đúng không? Hiểu chưa? Ok. Nào bây giờ thì chúng ta sẽ liên quan đến phần mà gọi là phần kéo dài. Đây ạ. Bạn muốn định vị cái phần này là phần không kéo dài, bạn dùng công cụ M vùng chọn cho tôi. Như này, vẽ vùng chọn này ra. Phần này là phần không kéo dài nhá, nhớ vùng chọn chưa? Còn phần này là phần tác động bên ngoài, là khi dùng lệnh Ctrl Shift C để nó áp vào đây thôi. Thì người ta mới dùng chiêu thức như sau, đó là người ta chọn vào Select, người ta chọn vào Shape Selection. Shape Selection là nhớ cái vùng chọn đó. Đây chọn Shape Selection, xong chưa? Ghi vào. Các bạn phải nhìn lưu lại cái vùng chọn này, giống như bây giờ bạn phải coi như đây là người nhá, và phần này là phần đầu gối. Phần đầu gối là phần không tác động khi dùng Ctrl Shift và C khi kéo vào hoặc là giãn ra. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nhưng đừng giãn là quá đáng nha. Bảo là nó có 1 mét là giãn ra 10 mét thì nó ảnh nó rời nó chỉ. Nhưng yên tâm, các bạn sẽ chân dài hết. Tôi ước mơ chân dài nên tôi sẽ làm chân dài ngay, cao ráo ngay, nên là khi đi chụp người mẫu ấy, ok, mặt các bạn có thể xinh, ok, không cao tôi sẽ kéo dài được mà, không vấn đề gì cả, chuyện bình thường. Sau đó khả năng phục chế của mình thì chắc chắn là chân vẫn bình thường, như tỷ lệ vẫn ngon, được chưa? Thì sau khi xếp section thì ở đây nó sẽ có một cái tên, thì các bạn đặt cho tôi một cái tên là K, còn các bạn đặt tên là gì tùy các bạn nhá. Tại vì tôi tên là Khánh thì đặt là K thôi, hiểu không ạ? Ok, xong chưa? Nào, xếp lại nhá, được chưa ạ? Xếp lại. Ok, về Ctrl D. Thì lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ dùng cái lệnh như sau, đó là chọn vào Edit và chọn vào Ctrl Shift Alt C. Ctrl Shift Alt C chưa? Thì các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng thằng người này không ạ? Đấy, nó sinh ra để kéo người mà. Đây tôi kéo ảnh. Nhìn kéo người chưa? Sổ xuống, có nhìn thấy chữ K không ạ? Thì có nghĩa là cái vùng này nó sẽ được quy định là chỗ này là chỗ không kéo. Tôi sẽ kéo đây cho bạn xem này. Nhìn này. Em có thể nhá, nếu tôi kéo các bạn sẽ thấy cái nó kéo tịt vào đây chưa? Nhìn chưa? Nhìn này, nó chỉ kéo đây thôi. Từ phạm vi này không được tác động vào. Đấy là phần đầu gối, đấy là phần chân dung. Em muốn kéo cổ em cao không? Em biết có nhiều cô người mẫu rất là đẹp, nhưng cô bị khuyết điểm nhất đó là cái cổ của cô bị thấp quá. Kéo cổ dài ra được. Hiểu cái này chưa đã? Vậy thì nó liên quan đến hệ thống vùng chọn, em nhớ là cái gì đấy ạ? Em biết vùng chọn không ạ? Ok, đấy. Em nhìn thấy thành cổ vuông chưa? Nhìn thấy chưa? Xong chưa? Rồi bỏ qua cái này, chúng ta sẽ quay trở về với thuộc tính là tách loa. Xong này rồi đúng không em? Mặt nước trong xanh rồi, tôi ấn vào Ctrl L, tôi chỉnh cho sáng tối này một tí xíu, sáng này tẹo. Ok, trước sau. Xong rồi. Được chưa? Bước thứ hai, đó là gì? Chọn một cái cô gái có phần tách loa. Đây, chọn cô gái này là dễ nhất, tôi sẽ kéo vào đây. Các bạn nhìn này chưa? Thì làm thế nào để cắt được cái người này một cách mà tốt nhất? Thì tôi nói thật cho các bạn biết là dùng pen là tốt nhất. Dùng pen là tốt nhất. Bởi vì các bạn dùng pen thì trong nắp ảnh người ta mới chấp nhận bạn được. Bởi vì bạn ấy in là khổ to nên nó cần độ sắc nét, không thể dùng pháo hoa được. Nhưng muốn nhanh nữa thì người ta sẽ dùng công cụ nha. Quick Selection Tool là áp dụng cho đối tượng bên trong.
Tôi sẽ làm rất là nhanh. Ví dụ có nhiều người bảo đặt cái này đi anh ơi, chỉ với này, đây pha hoe tôi sẽ đặt 100 nhá. Đây ạ, thấy chưa? Nhấn vào đây chưa? Đến bao giờ cũng chọn được ông người này. Các bạn đồng ý tôi không ạ? Nhưng cái này thì khác. Nhìn này, cầm này, kéo từ đây một phát, nhìn thấy chưa? Sang mặt thằng này tí, xuống đầu người thằng này tí, ok, xuống chân tí, xuống luôn bên này đi, được người chưa? Em thấy Quick Selection Tool nó rất là quan trọng đối với đối tượng bên trong rồi, hay là Magic quan trọng với đối tượng bên ngoài mà. Vậy thì một cái là tác động vào nền và một cái là tác động vào đối tượng. Thì thường thằng này thì tôi hay chọn cái đó là Quick Selection Tool. Hiểu cái này chưa đã? Hiểu trước tôi nói về cái phần cắt mỹ phẩm chưa? Chưa xem bởi vì tối hôm qua bắt đầu mới online. Up thì up rồi nhưng mà về sau tôi mới cho online rồi. Và sau khi làm xong này thì chúng ta sẽ thực hiện chiêu thức đó là Ctrl Z. Ctrl Z đúng không? Và Ctrl Z thì có phải các bạn đồng ý tôi là phải vứt sang cái này không ạ? Thì vứt sang cái này thì các bạn có thấy là chỗ này bị đục không ạ? Vậy thì làm sao mà chúng ta đi đến Nhật Bản được? Làm sao chúng ta đi đến Pháp được? Đúng không ạ? Vậy thì cái này cũng giống như một cái ni rượu không ạ? Cái ni rượu nhìn xuyên không em? Cái chai Navi có nhìn xuyên không ạ? Tí vào thang máy xem nhé. Em biết cái thang máy không? Nó có một cái quảng cáo là cái chai Navi trong suốt và xong nó có nhìn dãy núi đằng sau ấy ạ. Đấy, trò đấy thế. Bây giờ nó đưa cho em, ví dụ em đến một công ty em làm bảo nó em ơi, em làm cho tôi một cái chai nước là nhìn xuyên. Đấy, làm được. Giờ hơi chưa? Đúng không? Tất nhiên có nhiều người cú đấm ăn xôi cũng làm được nhưng mỗi tội nó sẽ không được chuẩn chỉnh thôi. Thì lúc này các bạn nhìn ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại tẹo. Đến lúc này thì chúng ta sẽ phóng to một tí nên tất nhiên nó sẽ không chính xác đâu nha, nhưng mà chúng ta phóng nha. Có nhìn chỗ này không ạ? Tôi dùng tạm này vậy. Tấm này. Đây. Nhìn chưa? Xóa. Ok, kéo xuống dưới, kéo này, tích vào đây. Tích một cái thôi, xóa. Đấn một tí áo không ai biết được đâu nhá. Chuyện này chỉ là chuyện chúng ta biết với nhau thôi. Không thằng nào biết đâu, yên tâm đi. Nhá, cầm này kéo đây. Đâu rồi? Chân đi. Hơi to. Ui. Cái này chuyển thủng chưa anh nhỉ? Thủng rồi à? Thôi, thủng rồi. Thực ra thủng rồi đấy các bạn, nhìn thấy nhỉ? Cần chân D nhá, D này. Nhìn thủng chưa? Thủng rồi đấy. Còn cái dưới chịu khó dùng công cụ pen vậy. Thì nó không cho mình làm thì mình dùng cái này. Tôi có chịu đâu. Chưa? Tay đừng có làm mất ngón tay là được nhá. Ngón tay bọn cô này bị cụt. Ok. Hoa có thể nẹo một tí bởi vì cái giấy này không liên quan lắm đâu nhá. Không ai biết được. Không ai biết mình đã cắt cái này. Như này chưa? Thấy chưa? Còn phần háng này đúng không? Đúng phần háng không? Phần chân. Nếu gọi là phần chân thì gọi phần háng. Ok, chọn vào đây, chọn vào đây. Ctrl Enter để chúng ta xóa nốt. Thì các bạn có đồng ý với tôi là sau khi làm xong như này thì tôi có background dưới không ạ? Nhìn chưa? Thì cái này liên quan background mà tôi sẽ chỉnh cái màu này đối tượng, chỉnh màu trước. Thì tôi chọn về image và tôi chọn vào biểu tượng. Cái này tôi xóa đi, không cần thiết ông này nữa, còn một ông này thôi. Image, chọn vào cái này, chọn vào matte color. Có nhìn thấy cái matte color chỗ này không ạ? Và sau khi matte color thì tôi sổ xuống, tôi chọn vào. Có nhìn cái ảnh photo này không ạ? Photo là cái ảnh background. Các bạn nhìn chưa? Chọn vào đây. Nào đẩy lên thử xem nhá. Chọn vào background. Có nhìn thấy không ạ? Ctrl lại nhá. Nhìn này. Chọn cái ảnh này không liên quan nhá. Còn cái ảnh gốc này nó chính là tên này đúng không ạ? Có nghĩa là bây giờ tôi đang đưa một vật thể vào cái file thiết kế tôi đang làm. Thì cái vật thể đấy nó có không gian, thời gian và ánh sáng khác nhau. Nên bắt buộc tôi phải dùng chiêu thức là image, tôi chọn vào đây. Tôi chọn vào matte color. Các bạn có nhìn thấy cái ảnh này của tôi chọn cái này chưa? Tại vì bây giờ chỉ có một ảnh mà, ý làm gì có nhiều ảnh đâu ạ. Nhưng cái ảnh này phải nhận là không phải layer 1 mà là layer background. Là cái lớp nền ở dưới đấy, ấn vào đây cái thì các bạn nhìn thấy cái này nhuốm theo ạ. Nhìn cái này nhuốm theo nha, nhuốm ít hay nhuốm nhiều tùy thuộc vào đây. Ok, tôi thấy là bắt đầu khá là ổn rồi. Chọn đúng tông màu rồi. Đúng, nó đúng ở vị trí gọi là ánh sáng không chiếu vào này. Em nhìn thấy chưa? Nó còn lấy được cả cái vị trí mà em đứng. Ok, chọn vào đây. Rồi, đẩy, nếu mà mọi người thấy hơi lăn tăn quá thì có thể đẩy hơi sáng, chỉ nhuốm một tẹo thôi nhá. Rồi xong. Sau khi làm xong thì bây giờ người ta lợi dụng cái kênh màu để người ta lấy được cái giá trị là chỉnh sáng tối bằng công cụ là
Windows, chúng ta chọn vào đây. Còn nhớ cái bài hôm trước là cái này không ạ? Thì trong cái phiên bản này nó sẽ chia ra cho em 3 cấp độ. Cấp độ thứ nhất là cấp độ red, cấp độ thứ hai là green và cấp độ thứ ba là blue. Thì các bạn sẽ chọn những công cụ nào mà nó đậm nhất cho tôi. Trong cái 3 kênh màu này, nhiều lúc thì kênh này là đậm, nhưng nhiều này thì kênh này đậm và nhiều thì lại là kênh này nhá, tùy theo chất lượng ảnh nhá. Thì tôi thấy là cái này khá là đậm, tôi sẽ chọn kênh này. Nhìn kênh này chưa? Thì trong cái phần quay trở lại vùng chọn thì người ta có một cái tính năng cực kỳ hay, đó là dùng phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn của vùng sáng và vùng tối trên một kênh màu. Dùng Ctrl nhá, tích vào đây. Em nhìn thấy chưa? Nó có phải trở về một cái hình dạng của đối tượng đâu ạ? Các bạn có nhớ là thấy là quay trở lại vùng chọn trong đối tượng thì người thường ra layer ngoài đúng không ạ? Và ấn vào Ctrl và tích thẳng một cái layer mà thu nhỏ của cái ảnh đó không ạ? Còn bây giờ người ta chọn nó theo kênh màu thì đây nó sẽ chọn những khu vực tông màu sáng và tông màu đậm cho các bạn. Và sau khi tôi chọn xong tôi quay trở về ảnh gốc ban đầu, nhìn thấy ảnh gốc ban đầu chưa? Thì lúc này người ta mới thực hiện theo tác như sau, đó là F7. Các bạn có công nhận tôi đây là ảnh phía trên của cái cô gái và chàng trai không ạ? Tôi ấn vào biểu tượng mặt nạ cho nó một cái thì các bạn sẽ thấy làm sao? Nhìn chỗ này bị xuyên chưa? Nhìn chỗ này bị xuyên chưa? Bởi vì nó do nó lấy từ về giá trị vùng chọn đó, những cái nào được chọn thì sẽ còn lại, còn những cái nào không được chọn sẽ mất thủng như này. Thì các bạn có nhìn thấy tôi van tôi đã có cho người bị mất không? Thì rất đơn giản là tại vì nó là mặt nạ mà. Tôi dùng bút B. Bút B lúc này tôi sẽ chọn màu trắng thử xem nhé. Tôi phóng to cái này lên được không ạ? Được chưa? Phóng to cái mặt nạ lên tí, ok tôi doa qua. Vậy thì ông này dính rồi. Ông này chắc chắn rõ rồi, tôi doa ông này. Thế là được mặt người chưa? Phần này chuẩn rồi không em? Thì van từ từ van xử lý sau, bởi vì van là cái thứ mà nó rất là nhẹ nhàng, và phần thứ hai là có những chỗ rõ và chỗ đậm. Ok. Việc đầu tiên em sẽ doa toàn bộ cái mép của cái van này cho tôi, đó là để cho nó sắc nét và nó bắt viền đã. Còn bên trong tôi xử lý sau. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Nhưng đừng doa 100%. Người khôn thì người ta sẽ doa tầm này 80 hoặc 50, doa ít thôi, nó vẫn hơi ám xanh. Chỗ này tôi tí doa nhiều lần thì nó cũng thành 100 đấy nhé em nhé. Ok, chỗ này tôi đặt 100. Ok, chỗ này tôi sẽ cần sáng, chỗ này cần được rồi. Ok. Vậy thì các bạn nhìn này, sau khi tôi làm xong tôi sẽ thoát ra ngoài, thì bạn yên tâm điều rằng cái này tôi sẽ đặt bất cứ nơi đâu. Có nhìn này không ạ? Vậy thì cái này liên quan đến ly rượu, liên quan đến chai nước, liên quan đến Fanta, Coca-Cola và bất cứ một thể loại nào cứ nhìn xuyên. Bạn ra dùng chiêu này cho tôi ạ. Các bạn hiểu cái điều này chưa ạ? Cứ nhìn xuyên là của tôi. Vậy thì sau này chúng ta mới làm được quảng cáo về hệ thống về nước được. Buổi sau tôi sẽ liên quan đến bài brush thì sẽ liên quan đến nước của thằng Toàn này. Thằng Toàn đã làm một cái chai xong có nước chạy xung quanh đúng không ạ? Chính xác chưa? Em thấy chưa? Tôi rất là nhớ. Đấy, thì buổi sau tôi sẽ nói về nguyên tắc của dùng cái đấy thế nào để cho nó hợp lý, được không ạ? Thì lúc này sau khi bạn đã tách xong thì các bạn có thấy là tôi đã tách được người xung quanh, và cuối cùng nó chính là tách van. Nhưng nhớ một điều rằng là cái bài tách van này nó chỉ liên quan một thứ, đó là em làm quảng cáo về nước. Bởi vì chúng ta buổi sau chúng ta sẽ liên quan đến phần brush rồi, phải chuyển đến phần của bạn Hưng. Ok. Sau khi chuyển sang brush xong thì tôi sẽ chuyển một phát sang bên Inus để cho hỗ trợ cho các bạn một vài buổi. Đấy. Xong chưa? Hiểu phần này chưa đã? Rồi, bài hôm nay chúng ta kết thúc ở đây.